gì khó. Đã có Romano viên tự tin làm chủ mọi cuộc chơi với hương thơm nam tính lịch lãm. Khám phá ngay lăn và xịt khử mùi từ Romano. Romano làm chủ cuộc chơi. Anh ơi, anh ơi, anh ơi, anh ơi, anh ơi, anh ơi, dậy anh ơi. Chết rồi. Anh dậy lại anh. Anh dậy lại. Trời ơi rồi. Anh bảo anh ở nhà anh nhà ai? Nhà anh á? Nhà anh mà anh nhìn thấy ở nhà anh không? Hay hôm qua nó cho anh ngửi mùi hơi nách, bây giờ anh mới tỉnh à? À thế à? Hôm qua anh dậy đánh như cho chết ngoài kia, em có anh về vẫn chết. Anh cứ tưởng là mồ, hóa ra là thật à? Hôm qua ta tưởng mày bị nó đánh, nên ta nhảy vào. Úi ôi, hôi, gần chết. Đúng rồi anh ạ. Hôm qua mất mấy lọ dầu gió, vẫn chưa hết mùi được anh ạ. Thôi mày đừng nói nữa, mày nói tao lại nghĩ lại. Mạnh quá. Thế bây giờ làm cách nào anh? Cách thì tao đợi. Cái nào? Đi sau đó tôi biết. À đi. Bây giờ anh có anh gì anh nói cho em nghe không nào? Cách anh đây. Anh nhiều thế à? Mày nghe câu lấy đọc chưa? Nope. Để đăng ký thêm một khóa mà học lại đi nhá cu. Em mới học hết được lớp 1 anh. Thế làm sao anh? Rốt. Đấy anh nói thật này. Hiểu chưa? Ui dồi ôi. Đây nói là đây nữa. Mẹ mày cười cái gì? Tao nói hết mày cười. Đừng cười. Thế này đây đó. Ok anh để em lo, cái này để em lo. Em lo được. Mày lo được không? Em lo được. Anh đi. Ui, đi. Xem. Nó nọ nào nhỉ? À đây rồi. Đây rồi. Ui phê quá. Đấy, bố ra tay rồi. Nope. Đi nhiều chắc đủ rồi đấy. Biết thằng này đi đâu mà lâu thế nhở? Anh đây rồi. Anh ơi, đây rồi anh ơi. Đâu. Đây anh ơi. Nào. Tên. Cái gì vậy? Nước đái của em anh ạ. Ôi ôi khoai. Ê, cái này mới nhìn hôi nách anh ạ. Tao mà lấy rồi anh ạ. Anh yên tâm, còn cái nữa mà. Em lấy mãi mới lấy được đấy. Con người yêu anh mẹ giấu kỹ quá, bây giờ mới lấy được. À, người yêu anh bị hối lại cả người dùng cái này. Nói thế thôi. Ui, người yêu tao mình biết được thì không có sao mà mang về đâu. Ui, thế hả? Đây. Chạy đi. Đi thôi. Nữa nhỉ? Ủa thế? Trắng ra. Đây, nhớ quá. Đừng quên, mình tắm bây giờ mất hết cái mùi hôm nách. Hôm qua vừa nghĩ rằng không được. Thôi, chịu rẻ cũng được, không sao.